Coi như bàn ghế ở trong đây là mình là toàn là Gỗ không đồ cổ từ hồi xưa là không? hồi đó tới giờ để thờ luôn nên chứ đâu có đóng đồ mới. Dạ. Bàn này cũng còn ở trên gác này, để đến bớt cái đâu chứ này đâu có chỗ để. Là hồi xưa mình đồ cổ nhiều lắm mà. Bởi vì ông cốt cái 5 người con, Dạ. 5 chi, rồi cái giải phóng ở trên này pháo kích quá đó. Dạ. Mới dọn đi Sài Gòn, đem xuống dưới cái bà con ông bà của ai nấy lãnh về nhà thờ. Dạ. Còn bức tranh cũng đẹp lắm, bức tranh này cũng lớn vậy nhưng mà ý nghĩa nó khác. Ý nghĩa sao đó mà hai bức, một lần nay bức chỗ này bức, rồi chở Sài Gòn rồi bà con lại người dành này người lấy kia. Hồi đó mình cũng không quan tâm chi. Nhà cổ là những công trình được xây dựng từ rất lâu đời, được các thế hệ con cháu gìn giữ trong văn hóa của người Việt. Nhà cổ được thiết kế theo lối riêng biệt, mang những nét độc đáo của từng vùng miền và phong tục thời đó, trôi theo dòng chảy không ngừng của thời gian và sự khắc nghiệt của thiên nhiên cùng với chiến tranh tàn phá. Những ngôi nhà dần hư hỏng theo thời gian, nhưng cũng có một số ngôi nhà vẫn tồn tại cho đến bây giờ. Nằm giữa lòng phố xá đông đúc, thuộc khu phố 2, phường 1, thành phố Tây Ninh. Nằm cạnh con rạch nhỏ là ngôi nhà cổ có tuổi đời trên 126 năm. Đây là ngôi nhà của đốc phủ sứ Nguyễn Tâm Kiên, một vị quan thời Pháp thuộc. Dù đã trải qua hàng trăm năm, nhưng ngôi nhà cổ vẫn còn khá nguyên vẹn, bậc nhất vùng đất Tây Ninh. Dừng chân trước cổng ngôi nhà, tôi có cảm giác như đi lạc vào những ngày tháng xưa cũ, với bức tường rào được làm từ những tảng đá ong. Dù thời gian trôi qua không có hồi dừng lại, nhưng bức tường cùng cánh cổng cổ kính vẫn nằm yên mình lặng lẽ giữa lòng phố thị. Bước qua cánh cổng, dọc lối đi là một hàng trúc thẳng tắp, khoảng không gian cạnh bên, và cũng là khuôn viên phía trước ngôi nhà là một vườn cây cảnh tràn đầy sức sống. Hiện tại trên khoảng sân này còn tồn tại lại một cái giếng cổ, được làm từ những tảng đá ong bao quanh thành giếng. Dù đã không còn sử dụng, nhưng gia đình vẫn lưu giữ lại những gì của ngày xưa. Quan sát bên ngoài của kiến trúc, với những dây leo bao phủ khắp mặt ngoài của bức tường, chúng có tên gọi là dây thằn lằn. Đúng với tên gọi của loài dây này, chúng bám rất chắc chắn và phát triển xanh tốt. Những dây leo này làm tăng thêm vẻ rêu phong cổ kính cho ngôi nhà. Là một trong những ngôi nhà cổ còn khá nguyên vẹn tại vùng đất Tây Ninh, với lối kiến trúc mang nét cổ kính của người Việt xưa, với nhiều chi tiết được chạm khắc rất tinh xảo. Pha lẫn thêm bên trong là một vài chi tiết cùng đồ trang trí kiểu Pháp. Căn nhà cổ có thiết kế một tầng trệt và một gác lửng được lót sàn gỗ rất chắc chắn. Trên vách tường còn khá rõ những hoa văn kiểu Pháp thời bấy giờ, cùng một số đồ trang trí nội thất kiểu Pháp như đèn trang trí, chiếc máy hát, đĩa than, hình lo kèn ngày xưa còn lưu lại cho đến bây giờ. Quan trọng nhất đối với tôi là bức tranh sơn thủy rất đẹp, được trang trí ở nơi trang trọng nhất của ngôi nhà. Bức tranh được gia đình lộng kính và bảo vệ rất cẩn thận, với tuổi đời hàng trăm năm, với kỹ thuật vẽ vô cùng khác lạ. Bức tranh cũng là sự dung hòa Đông Tây kết hợp của người họa sĩ muốn nói lên những kiến trúc bên trong bức tranh mang dáng dấp của phương Tây, còn về khung cảnh lại mang vẻ thầm lặng nên thơ của non sông nước Việt. Ở giữa gian nhà là dàn bát bủ gồm 8 loại binh khí, từ thời ngài đốc phủ sứ còn tại vị cho đến giờ. Những ngày trước, không gian chính của ngôi nhà là nơi tiếp khách, mọi sinh hoạt của gia đình đều ở gian sau. Hiện tại căn nhà vẫn được bảo tồn và gìn giữ, và gian nhà phía sau mới được xây dựng khoảng vài năm gần đây. Vì để tương đồng và hòa hợp với kiến trúc cổ phía trước, các thế hệ con cháu cũng đã xây dựng lên một ngôi nhà khang trang ở phía sau, được nối liền với kiến trúc cổ. Tất cả loại gạch để xây dựng lên ngôi nhà mới này cũng được gia đình tìm mua từ những loại gạch cổ ở khắp nơi mang về. Phần nền nhà cũng được lót bằng những tấm gạch tàu hình lục giác giống như kiến trúc cổ, và tổng thể kiến trúc cũng mô phỏng theo kiến trúc cổ để cho có sự tương đồng. Nhìn tổng thể kiến trúc ngôi nhà là sự kết hợp của hai nền văn hóa Đông Tây, nằm yên bình nép mình bên con rạch nhỏ,
Ngôi nhà đến nay đã trải qua 4 đời con cháu. Những thế hệ con cháu sau này vẫn luôn ý thức gìn giữ. Kiến trúc của ngôi nhà gần như nguyên vẹn theo lối xưa cũ mà ông bà để lại. Sau đây mình xin mời cô chú anh chị và các bạn chúng ta cùng nhau tham quan và tìm hiểu về ngôi nhà cổ bậc nhất vùng đất Tây Ninh này nha các bạn. Mang dép cho đi. Dạ, để con bỏ dép ra ngoài đi. Cái này kiến trúc này là mình có bao nhiêu năm rồi ngoài? Tháng Giêng 1894. Tháng Giêng. Ngày đây, có ngày giờ đây xuống gói tấm này trước đi. Dạ. Đi. Mười 17 tháng Giêng năm 1894. Ngày thứ tư đây, mẹ ra đi. Là cái bảng này là từ hồi xưa tới giờ luôn không ạ? Từ xưa tới giờ rồi. Cái lúc Có rồi. tháng tới giờ mình có chưa tháp nữa. À, từ lúc làm căn nhà là mình để cái bảng này luôn. Từ hồi đó tới giờ. À. Cái đó mới là đặc biệt đấy. Dạ. Để ngày giờ cách. Ngoại là mình đời thứ mấy của căn nhà này ngoài? Tôi tới thứ tư rồi. Ngoại là đời thứ tư. Thứ tư cháu cố á. Dạ, thứ tư. Giờ có tới đời thứ 7 rồi. Dạ. Cái vậy là cái kiến trúc này là mình giữ nó còn nguyên vẹn là Từ hồi đó tới giờ vách tường rồi này kia cũng y sinh vậy đó. không có thay đổi gì luôn hả ngoài? Có chỉ cái mái ngói nó cứ sửa đổi hoài thôi. À, mái ngói. Sửa mái ngói rồi mái tôn rồi mà hồi đó ngói Am Dương. Dạ. Giờ đỡ đỡ ngắm móc. Dạ. Rồi mới này ngói mới sa tôn làm vậy đó. Dạ. Chứ trong nhà y sinh vậy hết rồi. Cái mái ngói bị dột. Vậy là như cái vàng bát bủ này là cũng hồi xưa mình còn lại luôn hả ngoài? Từ hồi xưa giờ luôn. Quay 2, 4, 6, 8 cây. Bằng thép còn này kia chứ không phải bằng gỗ bây giờ. Dạ. Cũng không phải bằng đồng bây giờ. Con thấy ở đây nó có một cái bức tranh sơn thủy. Dạ. Bức tranh được tranh vẽ ngược á. Bức tranh vẽ ngược hả ngoài? Vẽ ngược là Vẽ sao vẽ tới. à, bức tranh này là vẽ sao vẽ tới? Mình vẽ trước gì thì nó dễ quá rồi. Là vẽ ở sao cho nó thấm tới ở đằng trước. Vẽ tới sao mà ra trước thành cảnh. À, cái này là cái thợ người nào nước nào vẽ ngoài Việt Nam mình hay là Thời Pháp từ tới giờ mình không biết. hồi thời Pháp tới giờ hả? Bức tranh nhìn đẹp quá. Tranh đến giờ quý lắm nha. Dạ. Vậy là cái bức tranh này là mình vẽ lúc mà mình làm nhà luôn hay là cái bức tranh này có nhà trước nhà rồi cái trang trí luôn đó. Tới bây giờ đó. dạ. Bức tranh này nó có tên gì không ngoài? Không thấy tên. Ồ. Để con sờ thử được không ngoài hả? Núi nè, dòng suối nè. Xong dài xuống đây rồi. Đây là nhà, cái cảnh. Cái kiến trúc này con thấy cái căn nhà này giống cái căn nhà của người Pháp mà nó thì có nó Pháp không đó. vậy là nó có pha kiến trúc của người phương Tây. Chứ không phải là Việt Nam. Dạ. Thì hồi ông cố ông đốc của xứ này làm cho trào Pháp. Dạ. Ồ, cái bức tranh này đẹp quá. Ở trên núi thôi. Dạ. Núi rồi cái bắt đầu có suối nước này. Dạ. Xong đi dài ra đây cái thuyền tàu đi theo sông theo xuống tới đây. Này hình như là giống như vẽ cái cảnh mà trước cái căn nhà của mình. Con thấy nó có cái dòng Hồi xưa sông. ta coi ta có nhà ta cũng phong thủy dữ lắm nha. Dạ. Ta chọn làm sao mà trước dòng sông, ngó vô núi mà có dòng sông. Hai cái cô điện này ý nghĩa vậy thôi mà tôi không biết lâu rồi. Tại vì hồi đó tôi học chữ nho. Dạ. Cái ông thầy chữ nho ông mới chỉ hai cái cô điện này có nghĩa lắm. Cũng như người quan lớn nha. Mà đứng trước này nè. Dạ. Nhìn ra, nhìn xuống sông, rồi nhìn xuống núi là phong thủy ta sao đó. Này núi kia, sông đây. Dạ. Bởi vậy đây nha, trưa mà lên đây nằm nè. Trời ơi, mở cửa nó gió mát lắm. Dạ. Hồi đó có mấy thằng anh đường Gia Long nè. Cứ trưa ở ngoài vô đi nghỉ trưa mở cửa ra.
nằm hai giá đi ngủ trưa đã thế xế cho ông về nhà mà ngoài đường Dạ Long ngoài này nè. Dạ. Đầu cầu đi thẳng đó, đường Dạ Long đó. Dạ. Vô để nằm ngủ mát. Nhưng mở cửa phải có người coi nhà. Dạ. Chứ không ai hết. Ví dụ mà có người nằm đây thì mới dám mở cửa chứ. Mở cửa rút ở đằng sau hết. Dạ đúng rồi, con thấy đồ cổ không, nếu mà mình mở cửa suốt thì nó có khá là nguy hiểm. Mở cửa. Còn cái gậy này là xưa tới giờ luôn không ai? Cái gậy với cái nón nó có. Cái gậy này là coi như là của ông tới bây giờ luôn. Để con cầm thử được rồi hả? Với cái nó khói kìa. Cây gậy hình đầu rồng. Vậy là cây gậy này cũng tuổi đời chắc cũng hơn con rất là nhiều luôn. Xưa lắm rồi. Trên đây có chữ Hán nữa nè ngoài. Đây nè, chưa có cái lo nè, thấy nó chữ điện thoại rồi nè. Đây là nhiều khi sẽ chơi nó đáy này vậy á. Cái lo này là cổ luôn không? Máy đánh chữ. Nó còn hoạt động được không ạ? Cái máy đánh chữ này nó còn hoạt động được không? Không. Tại vì lâu không có vô dầu. Nó cứng cái chữ nè. Đánh lên vậy nó dính không nhả. Dạ. Nhiều cái nó không nhả. Cái này cũng còn nhả nè. Nhưng mà lâu mình không vô mực cái văn này nè. Dạ. Có vô mực nó mới bắt đầu nó ra chữ được. Cái này nó còn hoạt động không ạ? Con giới thiệu. Vậy là nó còn hoạt động không ạ hả? Con nó biết làm tôi không thành. Vậy là nó còn hoạt động. Lên giới thiệu. Cái này coi những cái phim mà những cái thập niên 70 rồi Hồng Kông là có mấy cái này. Coi như bàn ghế ở trong đây là mình là toàn là đồ cổ từ hồi xưa là không. Hồi đó tới giờ để thờ luôn chứ đâu có đóng đồ mới. Dạ. Bàn này cũng còn ở trên gác này. Để đến bớt chứ đâu có chữ này đâu có chỗ để. Là hồi xưa mình đồ cổ nhiều lắm mà. Bởi vì ông cốt cái 5 người con. Dạ. 5 chi. Rồi cái giải phóng ở trên này pháo kích quá đó. Dạ. Mới dọn đi Sài Gòn. Đem xuống dưới cái bà con ông bà của ai nấy lãnh về nhà thờ. Dạ. Còn bức tranh nó cũng đẹp lắm. Bức tranh nó cũng lớn vậy nhưng mà ý nghĩa nó khác. Ý nghĩa sao đó mà hai bức, một lần nay bức chỗ này bức, rồi chở Sài Gòn rồi bà con lại người dành này người lấy kia. Hồi đó mình cũng không quan tâm chi, chở xuống Sài Gòn đó rồi cái bà con người thì lấy cái này, người thì lấy kia về thờ, người thì ông bà của người ta lấy hình về người ta thờ, người thì lấy cái này, người lấy kia, sao có người trả hai cái quạt đồ màu để nữa này xuống rồi không biết ai thấy đâu giờ không biết. Rồi đồ mồi á, mình ta làm hai cây quạt. Con đồi mồi không ạ? Con đồ mồi với mà lần với Hà Tiên có nuôi. Dạ. Ta làm vòng rồi này, lượt đồ mồi rồi này kia đó. Dạ. Làm vòng. Rồi xuống bà con người nhận bức tranh, người nhận này, người lấy kia. Rồi giờ tương tán cũng thất lạc nhiều lắm. Xuống dọn xuống dưới rồi mạnh ai nấy lợi nhận. Còn những cái đèn, mấy cái cây đèn này là cũng cổ luôn không ạ? Cái đèn này cổ cũng cổ mới giờ chứ. Kia đồng cũng gì kia đó. Cái này còn chị Ly nhỏ nhỏ không lớn. Ở đây là những ông bà của gia đình mình thôi. Bên kia đó là ông đó là con phố. Bên này là con gái thứ 10. Dạ. Bên kia là bà ở dưới là gái út. Dạ. Rồi kế tới cháu ngoại cháu nội nè. Rồi tới cháu cố nè. Dạ. Rồi sơ rồi kia dưới. Dạ. Còn ông này ông thứ 8. Thứ 8 con trai đâu cũng ngồi quyền hết. Quyền, cấp quyền. Dạ. Hồi những cái hoa văn trên tường này là hồi đó mình in lên thôi là hồi xưa tới giờ luôn. Những cái hoa văn này chắc in lên hay vẽ lên á. Hồi đó tới giờ. Những cái bức nó cũng ráp xi măng, hồi đó đâu phải xi măng. Dạ. Hồi đó người ta làm kia bằng ô dước rồi. Ô dước không ạ? Đường với cát. Với gì chứ không phải xi măng. Rồi xây bền vậy đó. Dạ. Đường với cát rồi pha lại còn cát với mật. Mật mía mình. Đường đó. Mật mía đường mình. Đường với
với cát tiếng gì mới kêu bằng ô dước chứ không phải kêu bằng xi măng. Dạ. Người ta xây bền tới giờ. Có chỗ nó cũng tróc hết chứ. Dạ. Nè, như mấy chỗ tróc là to lại nè. Dạ. Mấy cái gạch này là cái nền gạch mà gạch hình lục giác này là có từ lâu vô mà. Thì họ cất nhà tới giờ. À, là mấy cái nền gạch này là từ hồi cất tới giờ luôn. Cái mũ ở trên đây con thấy có giống như cái hàng ngọc trai. Một cái găng gác ở trên này giờ mình để dành mình làm cái kho mình chứa đồ thôi chứ giờ đâu có còn. Có một trận mà không dám lên. Dạ. Mấy cái đèn treo này là cũng hồi đó tới bây giờ luôn không ạ? Hồi đó. Cái đèn này con thấy bên châu Âu, bên Pháp mà. Dạ. Đen mà nay kêu là 120 mấy năm vẫn còn y nguyên. Hình này là hình của ông luôn hả ngoại? Đó, ông cố, ông chủ dạ, nhà. ông cố á. Ông này mà đắp phụ sứ đó. 120 mấy năm. Hình còn nét quá ngoại ha, con thấy còn rất là đẹp. Có năm xanh năm tử. Dạ. Đâu rồi? Đó. Nguyễn Tâm Kiên, đắp phụ sứ. Ồ. Cái bộ này là hồi xưa luôn hả ngoại? Ông bộ này sau này. Bộ này sau này. Cũng thuộc về đồ cổ người ta mà người ta đi nước ngoài đó. Dạ. Ta để lại cho mình. Còn cái kiến trúc phía sau này là mình mới xây thêm không ngoại? Con thấy gạch nó cũng cổ quá. Thì xây mua gạch thứ nhà này nè. Nhà này tường gạch này ha. Ngoài đó xây 4 cục. Dạ. Kêu tường 40 nè. Tường 40. Có loại gạch này thôi chứ gạch mới giờ nó thẻ nó nằm có lỗ vô đó. Dạ. Còn gạch này nó đặt luôn mà cục bự lắm. Mua dự trữ. Dự định cắt mua có 700 đồng cục. Mua vô. Tới chừng cắt thiếu mua 2.500 một cục. Dạ. Ồ, vậy là mình cũng giữ cái kiến trúc này, tuy là mình xây mới thêm nhưng mà cũng giữ được cái nét cổ đẹp quá. Và những cái bình gốm sứ bên kia là cũng ở trên nhà mình đem qua hả ngoài? Cho con coi cái coi. Bây giờ mấy cái nhà cổ này ở Tây Ninh này kiếm chắc không có ra cái căn nào thứ hai. Ở Tây Ninh để con gái. Dạ. Cái nhà phía sau là mình xây hồi năm mấy mà Mới xây mấy năm nay à. Một lần ở trên này ăn ngủ trên này luôn. Rồi giờ xuống dưới đó ngủ để trên này để chỗ thờ không. hồi đó mấy cái cây cột kèo này xưa chắc tôi nghĩ chắc phải kéo mấy sông này vô đây quá. Trời ơi, nó nói hồi đó đây là rừng, phá rừng ở đây là rừng. Phá rừng là lấy cây làm luôn. Chắc vậy là sao không biết, hồi đó đây là rừng không có chứ thu giữ rồi. Trời ơi, hồi tôi đi học đó nè, hồi đi học tiểu học cái nè, qua bên kia cầu chỗ cái vườn hoa đó, đi thẳng vô chùa Long Sơn đó đó. Trời ơi, vô đó là ta đi sắn măng rồi này kia về bị cọp ăn luôn. Mấy năm đó là... Còn hồi đó mới đây rồi chứ không có lâu rồi. Ta đi sắn măng, đi nhộn rút cái như xăm rồi đó, bị cọp đồ rồi kia ăn chứ. Hồi đó còn rừng rú chưa có khai phá nhiều.
nó hồi đó đây là rừng không. Ở đây có một cái cây ổ rồng rất là đẹp luôn nè các bạn. Ổ này rất là lớn luôn, được trồng ở phía dưới cây me, nhìn rất là đẹp. Mình đi một vòng các bạn xem nha. Đây thì trồng cũng rất là nhiều loại kiển, phong lan, kiến trúc ở phía sau của căn nhà cổ mà những người con cháu của ông Đất Phủ Sứ đã xây dựng ở trong thời gian sau này để cho nó hài hòa với cái kiến trúc cổ phía trước. Thì cái kiến trúc phía sau này cũng được thiết kế bằng những loại gạch theo lối cổ điển ngày xưa, và cái kiến trúc kết hợp cũng rất là đặc biệt và mang phong cách của Đông Tây kết hợp rất là hài hòa.